Xin chào các bạn khán thính giả thân mến. Hôm nay chúng ta tiếp tục đến với tập 86 của bộ truyện Thương Hải, tác giả Phượng Ca. Chuyện sẽ được cập nhật liên tục trên kênh Kiếm Hiệp hệ thống. Mọi người đừng quên ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập truyện mới nhất, cũng như chia sẻ cho bạn bè người thân cùng nghe chuyện. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Sau đây, mời các bạn cùng nghe chuyện. Tắm táp xong xuôi trời cũng đã tối. Lục Tiệm về phòng, thấy Thương Thanh Ảnh đang ngồi bên cái bàn, hơi nóng nghi ngút tỏa ra từ mấy thức ăn sắp đầy mặt bàn. Lục Tiệm chợt cảm thấy nồng nàn trong lòng. Gã khẽ kêu: "Mẹ!" Thương Thanh Ảnh nhoẻn miệng cười nụ, thấy đầu tóc gã ướt mềm. Bà tiện tay lấy một tấm khăn bông lau khô đầu tóc cho gã. Lưu lạc từ tấm bé, Lục Tiệm bất ngờ được hưởng sự thân thiết chăm sóc của mẹ. Gã có phần không quen, hơi ửng đỏ gò má. Gã cúi gằm mặt xuống không nói gì. Tóc lau khô xong, Thương Thanh Ảnh bảo gã đi ăn cơm. Lục Tiệm ăn được dăm ba miếng, luôn miệng khen ngon. Rồi hỏi ra, được biết chính tay Thương Thanh Ảnh đã sửa soạn nấu nướng. Gã ăn càng thấy ngon miệng hơn, chén như bầy bày gió cuốn, mần một thôi một hồi sạch bách. Lúc gã ngẩng đầu, thấy Thương Thanh Ảnh đang nhìn gã cười chúm chím. Gã ngượng ngùng cười khổ hỏi: "Còn ăn uống chắc khó còi lắm à?" Thương Thanh Ảnh vừa thu dọn chén bát vừa tủm tỉm nói: "Sao nói vậy? Trong mắt ta thấy ăn uống như vậy mới đúng là thực tình thực bụng. Chẳng lẽ làm bộ làm tịch mà là hay sao?" Lục Tiệm đưa tay gãi đầu cười ầm. Hai mẹ con quyến luyến không nỡ rời tay, bèn thắp nến ngồi nói chuyện phiếm. Lục Tiệm kể lại chuyện hôn sự của Tô Tiết hai người. Gã càu nhàu: "Mẹ, hai người họ coi bộ cố tình muốn chọc tức con sao đâu. Thành hôn thì cứ đi mà thành hôn, cứ sao còn rủ quyến con vô theo trong cùng đám." Thương Thanh Ảnh mủm mỉm cười nghe gã than vãn. Bà bảo: "Con và mấy người đó nói chuyện, mẹ đều có nghe được hết. Hai gã Tô Tiết đều muốn nói là con cũng phải tự nghĩ về con nữa chứ." Lục Tiệm giật mình, chuyển ánh mắt nhìn sang. Gã thấy nhãn châu bà thu nhỏ lại như ngọn đèn hạt đậu, có phần tiếc nuối, buồn bã. Thương Thanh Ảnh lặng yên một lúc lâu, rồi bảo: "Tiệm nhi, chỉ trách ở chỗ hai mẹ con ta tái hợp quá muộn màng. Nếu không, ta dạy con viết chữ, đọc sách, thi thư, vẽ tranh, gảy đàn, đánh cờ. Dẫu không được phong độ vương tôn công tử, thì cũng ra dáng con nhà có học. Thẳng nhờ con được như vậy, có khi Diêu tiểu thư cũng sẽ không chán ghét con." Lục Tiệm đau đớn trong lòng, gã gượng cười đáp: "Mẹ à, mẹ cứ dạy con học đi. Giờ cũng chưa mấy khuya lắm. Mẹ cứ dạy, con học liền à?" Thương Thanh Ảnh cười đáp: "Tốt lắm đấy. Con hãy viết thử mấy chữ cho mẹ xem đi nào." Lục Tiệm ngượng ngùng đáp: "Chữ còn viết khó còi lắm, mẹ đừng cười." Gã bèn viết tên gã, giống như người ta viết ngoáy, rất khó đọc ra được chữ gì. Thương Thanh Ảnh nhất thời cười rộ, rồi đón lấy cây bút. Bà viết lên hai chữ Lục Tiệm, nét chữ tài hoa trang nhã, có phần phiêu dật. Lục Tiệm cười khen: "Mẹ viết đẹp ghê, mẹ dạy con viết với nhé, được không?" Thương Thanh Ảnh cười: "Sao không được?" Bà đến đứng đằng sau lưng gã, cầm tay Lục Tiệm giảng giải: "Tập viết, trước hết phải biết thật rõ cầm bút là như thế nào. Bà vệ phu nhân trong bức viết bút trận đồ đã có đưa ra lý thuyết như vậy. Nét ngang như một đám mây ngàn dặm dài. Nét chấm tựa như đá núi trên cao đổ xuống. Nét phẩy như sừng mãnh thú chạy nhảy. Vạch dọc như sợi dây mây vạn niên trong rừng. Cái nét phẩy bên phải này tựa hồ như băng giá núi tuyết đổ sầm sập xuống. Nét vòng lại giống sợi chỉ buộc phấn mà vạch nên. Nét móc câu là cái nỏ được tay khỏe kéo căng ra." Rồi bà đem lý thuyết thư hoạch ra giảng giải. Lục Tiệm bỗng dưng lên tiếng hỏi: "Bà vệ phu nhân là nữ tử nhà ai vậy?" Thương Thanh Ảnh đáp: "Bà không những là nữ tử,
mà còn chính là thầy dạy học của thư thánh Vương Hy Chi đấy. Lục Tiệm vụt nảy sinh kính trọng, gã nghĩ thầm. Ai nói nữ tử không giỏi bằng nam nhân? Không những có bà Vệ phu nhân này, còn mẹ mình, A Tình, Ninh cô nương, Địa mẫu nương nương, Tiền Bích tỷ tỷ, tất cả đều cực giỏi hết. Gã còn đang ngẫm nghĩ, hốt nhiên thấy hai tay Thương Thanh Ảnh run lên không sao giữ vững được. Qua giây liên hệ máu mù, Lục Tiệm cảm giác đã đoán được tâm tình của mẹ, gã chợt đau thắt trong lòng. Cố nặn ra một nụ cười, gã hỏi, mẹ sao vậy? Mẹ hết muốn dạy con viết chữ rồi sao? Thương Thanh Ảnh nghền nghẹn giọng nói, để mẹ dạy con. Miệng nói, tay bà run rẩy không trấn tĩnh được. Bà không sao cầm tay gã để hướng dẫn đưa bút viết. Rồi mấy giọt nước mắt nhỏ vào giấy, thấm dần làm loang mực ra. Lục Tiệm đặt bút xuống, nắm tay Thương Thanh Ảnh, ôm bà vào lòng. Thương Thanh Ảnh không còn nhẫn được nữa, bà níu vào áo Lục Tiệm, thất thanh khóc nức nở. Khóe mắt Lục Tiệm ươn ướt, gã nói, mẹ cứ yên tâm. Dù gì đi nữa, con đều sẽ đưa Cốc Trần trở về đây, cùng nó hết lòng phụng dưỡng mẹ. Thương Thanh Ảnh tựa người vào nơi ngực Lục Tiệm. Nghe gã nói thế, bà chợt thấy, chỉ mới 2 tháng không gặp, đứa con trai này đã càng ngày càng phát ra nét cương nghị chín chắn. Gã đứng trước bà như một quả núi cao lớn, có thể che chắn mọi mưa bão. Trong lòng bà thấy yên ổn phần nào. Bà nghĩ thầm, cái Diêu cô nương này, đúng là con mắt không nhận ra được vàng ròng. Còn Ngưng Nhi kia, dẫu nó giỏi rắn lắm, nhưng con bé đó cũng số mệnh hệt như ta. Phúc phận quá mỏng. Ôi, đáng thương quá. Giữa lúc ấy nghĩ về chuyện chung thân đại sự của đứa con trai, bà thấy một cái tư vị khang khác. Cuối cùng, bà gạt lệ, trở về chỗ ngồi, buồn bã nói, Tiệm Nhi, Trần Nhi không giống con chút nào. Ngay từ nhỏ, nó ít ưa bảo thủ, ghét chuyện giáo điều, thích mới lạ, hệt như một cơn gió nhẹ. Chẳng gì trói buộc được nó, chẳng gì cầm chân được nó. Còn bắt nó về ở kè kè bên mụ già khăng là ta đây. Là muốn nó phiền muộn đến chết được sao? Lục Tiệm cười bảo, mẹ mà là một bà già khăng, dưới trời này không còn nữ nhân nào coi được hết à? Mẹ không tin, mẹ thử đi một vòng đường phố xem. Đầy đường bọn đàn ông sẽ ngoái cổ lại dòm mẹ cho mà coi. Thương Thanh Ảnh lườm gã một cái hơi bực bực. Cái thằng nhỏ này đúng là gần mực thì đen. Đã đi theo học được ở đệ đệ của mày cái miệng bẻo lẻo ngọt xớt. Lục Tiệm nghiêm giọng đáp, cái đó không phải là mồm miệng bèo lẻo ngọt xớt, chính thực tâm con nói đó. Thương Thanh Ảnh tức cười. Bà suốt đời ít khi để ý dung mạo bản thân. Bình sanh ai khen bà cũng không cần, không bận tâm. Chỉ duy nhất lần này, đứa con trai tán dương bà đẹp, làm bà cảm thấy như có mật ngọt rót vào lòng. Bà đưa tay vuốt ve món tóc mai Lục Tiệm, chăm chú nhìn gã, không nói lên lời. Thời gian trôi nhanh. Chiều ngày hôm sau, Lục Tiệm, Thương Thanh Ảnh, Lục Đại Hải, Cốc Bình Nhi đang ngồi tụ tập nơi hậu viện. Lục Tiệm lo đun nước pha trà, Lục Đại Hải hô thần gọi thánh. Thương Thanh Ảnh vốn biết lão già này nói một bước lên trời, bà cũng không khích bác, chỉ ôm Cốc Bình Nhi, mồm mềm cười nghe lão thuyết. Hốt nhiên Yến Vị Quỳ đến thưa, bộ chủ, có Tiền Bích tiểu thư cầu kiến. Lục Tiệm vui mừng hỏi, chỉ mình tiểu thư thôi à? Yến Vị Quỳ đáp, có cả Lôi Đế Tử đi theo nữa. Lục Tiệm hoan hỉ ra nghênh đón. Tiền Bích đằng trước, Ngô Chiếu đứng sau lưng. Ba người lâu ngày mới gặp lại, đều mừng vui hớn hở. Ngô Chiếu tinh mắt, vừa thấy Lục Tiệm đã nhận ra sự khác biệt thay đổi nơi gã, bèn gật gù nói, thằng nhỏ này, không biết phải nói sao đây. Sĩ biệt tam nhật, coi thấy ngon hơn nhiều. Lại đây, lời thừa thái này nói ít thôi. Bọn mình kiếm chỗ nào, mần một trận sao tử lượng chơi. Tiền Bích lườm hắn một phát bảo, ngươi nhìn lộn người rồi. Lời đó chỉ để dành cho gã tiểu tử mang họ Cốc. Bọn mình tới đây là vì có việc chính để bàn. Ngô Chiếu bị nàng sửa lưng.
Lão đại ta thấy chẳng thú vị gì, thở một hơi dài bực bội. Nhậu cũng là việc chính sự à? Tiên Bích cũng không thèm lý gì tới hắn, nói. Tiềm đệ, vụ hội họp mùng 9 tháng 9 này đệ có đi không? Lục Tiệm đáp. Đương nhiên là phải đi rồi. Tiên Bích chưa kịp nói gì, Ngô Chiếu đã vỗ tay hỏi. Đi thì đi. Nhưng trước hết, hãy hỏi cho rõ một câu đã. Ngươi đi lần này là để giúp phe nào? Lục Tiệm ngẩn người ra, Ngô Chiếu lại nói. Ai khác thì ngu mỗ thầy kể, ta đi vụ này chỉ để giúp Cốc lão đệ một tay. Trong lòng Lục Tiệm không khỏi không cảm động, nhưng Tiên Bích đã chau mày nói. Ngô Chiếu, huynh là chủ bộ Lôi bộ, Cốc Trần lại là chúa đảo Đông đảo. Tình hình trước mặt chưa rõ, đừng đưa tình cảm vào sự việc. Ngô Chiếu hừ một tiếng. Đám mấy mẹ là nói lời thừa thãi hơi nhiều. Lão tử coi người, ai tận mắt là được, chẳng cứ y là Đông đảo hay là Tây Thành. Tiên Bích nghiêm giọng. Đệ tử Lôi bộ từng bị bỏ mạng dưới tay đệ tử Đông đảo cũng không biết con số là bao nhiêu. Cho dù huynh muốn trợ giúp Cốc Trần, bọn đệ tử Lôi bộ giờ đây chưa chắc đã chịu theo huynh. Ngô Chiếu nhất thời yên lặng, mày rậm nhướng lên, lộ ra dáng lo âu dầu dĩ. Lục Tiệm hỏi. Thì Cốc Trần trở thành chúa Đông đảo từ hồi nào vậy? Tiên Bích đáp. Ta cũng vừa được tin đây thôi. Nghe đồn hắn dẹp yên nội loạn, bắt giam địch hy, mình gì bị xử chết. Đảo chúng đảo Linh Ngao cùng đệ tử khoảng 36 đảo kia đều đồng lòng tôn hắn lên làm chúa đảo. Lục Tiệm nghe được, tâm trí gã bần thần, tưởng tượng đến phong thái Cốc Trần, gã không ngăn được cảm khái, chợt nói. Cốc Trần đúng là giỏi thật. Ngô Chiếu cười hỏi gã. Vậy ngươi theo giúp hắn là phải quá rồi. Lục Tiệm gật đầu. Ngô Chiếu mừng rơn, túm chặt tay gã, đưa mắt liếc Tiên Bích nói. Coi nè, bộ chủ Tiên bộ cũng đã nói rồi. Giờ đây 8 bộ ở Tây Thành, 4 bộ đã theo về phe Cốc Trần. Tiên Bích chẳng tức giận, bảo. Đừng nên nói nhăng. Tiệm đệ, nếu đệ không ngại đi cùng thuyền với bọn ta ra đó, Gia Mẫu sai ta đến đây, cũng để hỏi đệ về chuyện ấy. Lục Tiệm đáp. Tốt lắm, để đệ vào từ biệt Gia Mẫu. Rồi gã vào hậu đường, trình bày nguồn cơn. Trong lòng Thương Thanh Ảnh đau khổ, bà nắm cánh tay gã, dặn dò đôi ba câu, rồi cùng gã ra đại sảnh đến gặp Tiên Bích. Hai người Tiên Ngu từng nghe danh bà, đồng cung kính hành lễ. Tiên Bích ngắm kỹ Thương Thanh Ảnh rồi cười cười. Đã từng nghe nói tới Thương A Di là một đại mỹ nhân hiếm thấy, hôm nay được diện kiến quả nhiên không sai. Thương Thanh Ảnh đáp. Tiên Bích cô nương đã đùa bỡn rồi, cô xưng hô ta là A Di, chuyện bối phận chính thực không ổn. Tiên Bích cười đáp. Bối phận ở Tây Thành các bộ đều không đồng nhất. Theo di mệnh của tổ sư Tư Cầm, nếu ở cùng một bộ thì chiếu theo tứ hạng thầy trò mà gọi. Nếu không cùng chung một bộ, khi đệ tử gặp nhau, nhất chất luận theo đẳng cấp ngang hàng mà gọi. Khi gặp Trầm Chu Hư sư huynh, ta gọi là sư huynh. Rồi gặp Lục Tiệm đệ đệ, ta xưng là đệ đệ. Nhưng bà không phải là người của Tây Thành. Gia Mẫu cùng bà tương xứng vai tỉ muội. Ta gặp bà không gì khác hơn được, phải xưng hô bà là A Di thôi. Thương Thanh Ảnh đáp. Nếu mà như vậy, Thanh Ảnh đành ngượng mà phải nhận chịu. Xưa kia Tiệm Nhi đã được các vị chiếu cố cho nhiều. Lần này đi biển rộng, ra khơi xa, sự hung hiểm khó dò. Nó hành sự bất cẩn, chỉ mong Tiên Bích tiểu thư hết lòng nhắc nhở nó dùng. Tiên Bích cười cười trả lời. Sao lại nói vậy? Tiệm đệ thần thông tuyệt đỉnh, tương lai vận mệnh Tây Thành đều trông cả vào một tay hắn đấy. Thương Thanh Ảnh cả kinh. Sợ bà lo lắng quá, Tiên Bích không muốn phải nói nhiều hơn. Nàng vội vã cáo từ. Kế đó Lục Tiệm xuất hành, dẫn theo vài tên đệ tử Thiên Bộ cùng 5 đại kiếp nô. Hai nàng Lan U Thanh Nga nài nỉ xin được đi theo. Lục Tiệm từ biệt mẫu thân và ông nội, nước mắt chan hòa. Ngô Chiếu đứng bên xem thấy, hắn trao mày. Khi cả đoàn đi được khá xa, hắn bảo Lục Tiệm. Lục sư đệ, chẳng phải vì huynh muốn dạy đệ, nhưng làm trai trí tung hoành bốn phương. Lẽ đầu mỗi lần xa nhà là mỗi lần rơi lệ. Trước nhà rơi nhiều nước mắt quá,
Đệ không sợ sẽ chảy thành dòng sông hay sao? Lục Tiệm hết sức bẽn lén, nhưng Tiền Bích đã nạt hắn. Anh nói gì kỳ vậy? Huynh tưởng ai cũng có thể ra đi khơi khơi như huynh. Ai cũng từ đá nẻ nứt ra như huynh. Ngưu Chiếu đáp. Đúng đó, người khác đều có mẹ. Ta đây đứa không cha không mẹ, không bị cha mẹ dạy dà dạy dỗ, thiệt là tống khoái. Nguyên vì sư phụ Ngưu Chiếu luyện điện kình, không thể sinh đẻ con cái. Ngưu Chiếu là trẻ mồ côi được ông nuôi dạy. Tiền Bích câu đó vừa thốt ra, nàng chợt hối hận, yên lặng hồi lâu, rồi len lén nhìn hắn. Thấy Ngưu Chiếu vẫn tỉnh bơ, nàng biết hắn đã chẳng để tâm. Trời mùa thu lành lạnh, không khí se sắt, đồi núi gần xa đều khoác nửa mình màu vàng, xanh lục, đậm đậm vài nét tiêu sơ. Hai bên đường cỏ cao gầy, thô cứng, lung lay khua động dạt vào nhau dưới làn gió nhẹ. Dằm bà đóa cúc dại màu trắng, đỏ đang hé nở. Theo làn gió, mùi hương thoang thoảng của chúng lan tỏa, khiến khắp nơi trên cánh đồng man mác mùi hương đó. Sau một lúc, gió chợt ấm, thổi mơn man vào mặt. Lục Tiệm ngẩng đầu trông, thấy ngoài xa Trường Sa, thấp thoáng làn nước xanh. Có dằm bà cánh buồm trắng tựa như bị đóng băng dính chặt trên nền xanh của biển cả. Ven bờ biển có không ít nam nữ, nhưng mắt của Lục Tiệm chỉ thấy có một người. Trên một gành đá đen loang loáng ven biển, Diêu Tình ngồi bó gối, áo trắng tựa mây, mái tóc xanh trên đầu cũng trùm trong một tấm lưới trắng. Nàng trông ra biển khơi, nét yêu kiều, toàn thân biểu lộ thư thái thần tiên. Đệ tử các bộ thấy Thiên Bộ đang tiến đến, họ đưa tay chỉ trỏ bàn luận. Diêu Tình vẫn ngồi yên một mình, không mảy may lay chuyển thân hình. Trong lòng Lục Tiệm không khỏi u sầu. Nàng vẫn còn giận ta sao? Cũng không thèm đưa mắt liếc nhìn ta một cái. Gã chợt thấy chán nản, không để ý rằng hai vợ chồng Ôn Đại đang tiến lại gần. Nhìn thần sắc của gã, dõi theo hướng trông của gã, bà chẳng dằn lòng được, buông tiếng thở dài cất tiếng gọi. Tiểu Lục sư đệ. Bà kêu liên tiếp 2 lần, Lục Tiệm mới sực tỉnh. Gã ngó lại, đỏ ửng mặt mày thì lễ. Địa Mẫu nương nương được mạnh giỏi. Ôn Đại hỏi. Trầm sư đệ qua đời, chẳng hay có để lại thuyền bè đi biển. Lục Tiệm đáp. Ông đi nhanh quá, không nói gì về chuyện tàu thuyền cả. Ôn Đại bảo. Vậy ngươi hãy đưa đệ tử Thiên Bộ đi cùng thuyền với ta. Lục Tiệm cảm ơn xong lên tiếng hỏi. Chuyến này đi Đông Đảo, chẳng hay Địa Mẫu nương nương đã có dự định gì chưa? Ôn Đại chán nản đáp. Dự định gì được đây? Đành đi bước nào hay bước nấy thôi. Còn Tiểu Lục sư đệ thì sao? Lục Tiệm lặng im không trả lời. Ôn Đại nhìn hắn một lúc thật lâu, bà rầu rầu cười gượng. Chuyến đi này quả thật khó cho người vô cùng. Ta chỉ mong sau này sẽ có giải pháp tốt đẹp cho cả đôi bên. Lục Tiệm nói. Vạn bối quá ngu tối, không thể tự nghĩ ra giải pháp khiến song phương đều hoàn toàn được tốt đẹp. Mong Địa Mẫu nương nương chỉ bảo. Ôn Đại cười cười, bà đưa mắt nhìn vào ông chồng. Tiền Thái Nô vuốt râu nói. Tiểu Lục sư đệ, nếu không có một giải pháp song phương lưỡng toàn, vậy hãy cố gắng dụng tâm nhìn, lắng dụng tâm nghe. Chuyện thiện ác, tốt xấu trên đời này đều xuất phát từ một chỗ tấc dưới lồng ngực đó. Tức là y nói về con tim. Có chữ tâm là mặc kệ thiên hạ nói gì, kệ họ, cái lương tâm của mình mới quan trọng tối khẩn. Ông vừa tuyết, vừa đưa 2 ngón tay chỉ vào chỗ quả tim. Đôi mắt ông không nhấp nháy, đã chiếu lóe thật nhanh như một tia chớp vào Lục Tiệm. Lục Tiệm do dự một lúc rồi chắp tay nói. Đội ơn tiền bối đã chỉ bảo, Lục Tiệm đã hiểu rồi. Ôn Đại liếc nhìn gã một cái nhìn thật sâu, nói. Trong 8 bộ Tây Thành, Thiên Bộ đứng đầu. Người nhất cử nhất động, ai nấy đều để ý nhìn đấy. Lục Tiệm thưa. Vạn bối tài trí hèn kém, tự dưng lãnh cái trọng trách này, trong lòng cực kỳ lo sợ. Tiền Thái Nô cười mà rằng. Bậc đại dũng thì luôn tỏ ra vẻ khiếp nhược, bậc đại trí thì làm ra vẻ mình ngu dốt. Tiểu Lục huynh đệ đã quá khiêm nhường rồi. Ông nói xong chắp tay sau lưng, đưa mắt nhìn về nơi chân trời, dầu dĩ nói.
Chỗ tận cùng của trời xanh kia là Hoàng Tuyền. Thiên địa dẫu cách xa nhau, khi xong một con giáp, quay hết một vòng, sẽ có cơ hội gặp lại. Cái ân oán 300 năm đó, chẳng lẽ không có cách nào kết liễu được sao? Lục Tiệm trong lòng rúng động, gã nhỏ giọng hỏi. Tiên tiền bối, những người chủ hòa ở Tây Thành con số được bao nhiêu? Tiên Thái Nô liếc gã, cười nụ bảo. Chẳng phải cái đó sẽ buộc ngươi dụng tâm nhìn, dụng tâm nghe. Lục Tiệm nao nao trong lòng, gã im lặng gật đầu. Cùng lúc Tả Phi Khanh tiến đến nói. Gió Tây đã nổi, đến lúc mình đi lên đường đi về hướng đông. Thiên bộ đã tới, xin mời lên thuyền để còn sớm khởi hành. Ôn Đại nghe qua, bà quay ra triệu tập đệ tử Thiên bộ. Lục Tiệm ngoảnh trông, chỉ thấy gành đá trống vắng, không rõ Diêu Tình đã bỏ đi từ bao giờ. Lục Tiệm chẳng khỏi buồn nản, gã lẳng lặng lên thuyền. Chiếc thuyền đi biển của địa bộ được chế tạo thập phần kỳ lạ, toàn thân màu xanh, thân thuyền là nguyên một cây đại mộc to lớn, chẳng bào đục gì, còn nguyên cành lá xanh tươi. Bảo là chiếc thuyền, đúng hơn phải gọi nó là một đại thụ. Trên thân thuyền không thấy dùng bất cứ đinh móc bằng sắt thép, mà chỉ toàn các thứ dây leo quấn chằng chịt. Trên sàn thuyền ta có cảm tưởng bước vào một khoảnh rừng nằm ngang, thấy điểm xuyết đó đầy những bông hoa nho nhỏ. Lục Tiệm không khỏi ngạc nhiên, gã hỏi Mạc Ất. Đây mà là thuyền ư? Bị sóng to một đợt, bộ không sợ giã ra hết à? Mạc Ất cười. Bộ chủ đã quá lò xà, Thiên Xuân Trường Lục này hình dạng kỳ dị nhưng kiên cố vô cùng. Thiên Xuân Trường Lục? Lục Tiệm không hiểu. Mạc Ất giải thích. Đó là tên chiếc thuyền, lúc này đang mùa thu, nếu vào mùa xuân sẽ đẹp lắm kìa. Đầy thuyền hoa nở, tím, đỏ, hồng, như một hòn đảo rộ hoa vậy đó. Tới tiết tháng 3 coi lộng lẫy vô ngần. Lục Tiệm tưởng tượng cái cảnh đẹp đẽ thành tĩnh đó, cũng cảm giác nhẹ nhõm trong lòng. Ôn Đại thấy Lan U và Thanh Nga hai nàng là hầu nữ, bà hiếu kỳ cho gọi họ vào trong khoang dò hỏi. Nghe xong duyên cớ, bà kiếm ông chồng Tiên Thái Nô kể lại, miệng không ngớt chắt lưỡi hít hà. Tiên Thái Nô bàn. Từ hương đạo mà nên duyên, nhờ âm nhạc mà gã nghĩa. Hai mối nhân duyên này, nếu thành tựu, thế nào cũng làm giai thoại của Tây Thành mình. Ôn Đại gật gù cười đồng ý. Lan U lanh lợi, nàng thấy Ôn Đại tính tình hòa ái dễ thân cận, dễ bắt chuyện. Nàng chợt nảy ý định, đến gặp Ôn Đại quỳ lạy bà. Ôn Đại ngạc nhiên hỏi, cô quỳ lạy ta làm gì thế? Rồi bà mau mắn đỡ cô đứng lên. Lan U cười nói, hai mối nhân duyên này nếu muốn chóng thành tựu, phải trông vào địa mẫu nương nương giúp cho một tay. Ôn Đại hết sức lạ lẫm, bèn hỏi han cặn kẽ. Lan U bèn đem ý nguyện của Tô Tiết hai người ra trình bày. Bất giác, hai phu phụ Ôn Đại đưa mắt nhìn nhau. Ôn Đại hỏi, lão thần làm được gì trong vụ này? Lan U vui vẻ đáp, tiểu nữ thấy các tỷ muội đệ tử địa bộ ai nấy đều xinh đẹp như tiên. Dám mong nương nương kiếm dùm cho bộ chủ chúng tôi một vị tỷ muội tài sắc song toàn. Biết đâu sẽ nên duyên giải ngẫu. Hai tiểu nữ cũng nhờ đó mà được thỏa tâm nguyện. Phải chăng nhất cử mà được tới 3 cái mỹ sự sao? Ôn Đại gượng một nụ cười khổ nói, hài tử, tiểu Lục sư đệ nguyên tự trong lòng cũng đã có người rồi. Chỉ là... Bà ngập ngừng rồi không nói tiếp. Bà lặng thinh luôn. Lan U không tiện hỏi thêm, nàng bắt đầu để ý sự việc. Gió Tây hiu hiu, sóng vỗ rì rầm, 3 chiếc thuyền nối nhau đi. Nơi đằng sau, mặt trời đã lặn, ánh tà dương như lửa hồng, rạng chói lên dáng chiều màu tím. Phía trước, vầng trăng từ dưới biển nhô lên, lung linh tỏa sáng. Ánh nắng mơn man trên làn sóng biển như sương, như tuyết, phủ một màu vàng bạc. Tâm sự bời bời, Lục Tiệm không sao ngủ được. Gã ra khỏi khoang, lên đứng trên sàn thuyền, mắt dõi ra nơi ngoài khơi xa. Nhưng mâu thuẫn trong lòng gã, không những không tìm được lời giải đáp, gã vừa mong nhanh chóng đến sát cánh cùng Cốc Trần, vừa ước sao 3 con thuyền này đừng đến được đảo Linh Ngao. Đứng một hồi lâu, gió đêm nổi lên, gã dần dần cảm thấy lạnh, chợt nghe một giọng nữ nhân hỏi, sao không ngủ cho rồi, ra đứng lóng ngóng nơi đây làm chi vậy? Lục Tiệm giật mình, quay lại nhìn, gã thấy Diêu Tình ngồi trên be thuyền, tay níu vào một cành nhỏ, chân đùng đưa gõ nhẹ vào thân thuyền.
đôi mắt trong như nước hồ thu, dõi nhìn nơi xa xăm. Ánh trăng bàng bạc phản chiếu từ các đợt sóng chập chờn, lãng đãng, dọi lên thân mình nàng, làm cho hình dáng đó khi thì mang màu xanh lam thẫm, khi thì trắng bàng bạc. Sự thay đổi không chừng, mường tượng như đang có một bức màn ánh sáng phân chia tách hai người xa cách dần ra. Lục Tiệm như đang nằm mơ. Gã ngẩn ngơ xuất thần nhìn Diêu Tình. Lại ngớ ngẩn rồi. Diêu Tình bĩu nhẹ làn môi, hứ nho nhỏ. Vẫn cái điệu bộ ngốc nghếch. Lục Tiệm nói, Tôi... Diêu Tình bảo, nói cũng không thành tiếng, đồ cả lắm. Lục Tiệm hít vào một khẩu chân khí đáp, Tình, tôi không ngờ cô cũng sẽ theo ra đây. Diêu Tình hứ lạnh một tiếng, phải rồi, người vẫn nghĩ suốt đời này không còn muốn gặp lại ta, phải không? Được thôi, vậy giờ để ta biến đi cho rồi, tránh làm cho người chán ghét thấy ngấy. Nàng bèn đứng lên, định quay mình bước đi. Hoảng quá, Lục Tiệm nhào ra như tên bắn, chụp vào cánh tay trắng ngần của nàng. Diêu Tình vùng vẫy không rụt ra được, nàng bực tức hét lên. Lục đại hiệp, bản lãnh ngài giờ giỏi quá, dám đem đi bắt nạt đàn bà trẻ con đấy phòng. Lục Tiệm nghe nàng nói như thế, tay gã như chạm vào lửa, nhanh như chớp đã vội vàng rút về, cười khổ mà rằng, Tình, cô đã biết rất rõ mà, suốt cuộc đời này tôi là không thể nào chán ghét cô. Chỉ cần cô đừng ghét bỏ tôi, đừng thù hận tôi, trong lòng tôi đã thấy sung sướng lắm rồi. Diêu Tình lặng nghe gã, nhãn châu nàng vụt thoáng hiện một tia vui mừng. Một lúc sau nàng nói, ta đến để hỏi ngươi, lần luận đạo diệt thần này, ngươi dự định sẽ làm gì? Lục Tiệm đáp, tôi đi chuyến này thứ nhất để giúp Cốc Trần, thứ nhì muốn giải quyết chấm dứt những ân oán thù nhiều năm nay giữa Đông Đảo và Tây Thành. Diêu Tình vẫn nét lờ đãng cố hữu. Vậy là ngươi không sợ chết? Lục Tiệm hỏi, hỏi thế nghĩa là sao? Diêu Tình đáp, thể nào Vạn Quy Tàng cũng nhất quyết đến dự. Ngươi về phe Cốc Trần, tức trở thành thù địch với lão. Nếu xảy ra tranh đấu, ngươi nắm được bao nhiêu phần thắng? Lục Tiệm lặng yên một lúc rồi lắc đầu đáp, một phần cũng không có. Vậy là xong. Diêu Tình hỏi, ngươi đi ra đảo Linh Ngao lần này chẳng phải để uổng mạng một cách vô ích ư? Lục Tiệm đáp, nếu bỏ mạng cho Cốc Trần, tôi không hối hận gì hết. Diêu Tình khẽ run, cô quay lại, ánh mắt thoáng hiện lửa giận. Ngươi lo cho hắn, bất chấp cả tính mạng bản thân. Lục Tiệm gật đầu nói, Tình, nếu phải mất mạng vì hắn, tôi nhất quyết cũng không có gì phải hối cả. Diêu Tình bặm môi, nàng ngẩn ngơ một lúc rồi u uẩn nói, mặc tên ngốc nhà ngươi, muốn làm gì thì làm. Rồi nàng quay mình đi xa dần. Lục Tiệm nhìn theo lưng nàng cho đến khi hình ảnh biến mất. Gã đứng yên trong giá lạnh của gió đêm thật lâu. Vừa quay về phòng, đang định ngả mình nằm trên giường, gã cảm giác hơi lạ lạ. Bèn nảy bật mình thật nhanh ra khỏi giường, miệng la lớn, ai đó? Rất lâu, không có tiếng trả lời, gã bèn thắp nến. Ánh sáng vừa tỏa, đã thấy hiện ra một khuôn mặt kiều mị vô ngần, hai mắt nhắm nghiền, hiển nhiên đang mê man. Tình! Lục Tiệm thất kinh, mặt tái mét, gã đưa tay định ôm nàng lên, chợt phát hiện bên dưới chăn, thân thể Diêu Tình không có lấy một mảnh vải, da thịt mềm mại vừa chạm vào tay, Lục Tiệm tim đập vụt loạn xạ. Gã đưa mắt tìm quần áo của nàng, chẳng thấy đâu. Không làm gì khác hơn được, gã đành lấy tấm chăn bông quấn vào cho nàng, rồi thôi động nội lực, gã truyền chân khí vào cơ thể Diêu Tình. Chân khí vừa truyền vào, Diêu Tình rên khẽ một tiếng, từ hai lỗ mũi nàng thoát ra một làn hương nhẹ. Vừa ngửi phải làn hương đó, đầu óc Lục Tiệm quay cuồng, gã vội vàng vận chân khí, may mà kịp đánh tan cái sự hồn mê đó. Rồi gã nghe kêu một tiếng đôi mắt đẹp của Diêu Tình chậm chậm hé mở. Nàng thấy Lục Tiệm thoáng giật mình, rồi phát giác ra tình huống quẫn bách của thân thể. Nàng vừa giận vừa dối, nàng giang tay vả một tát tay vào mặt Lục Tiệm hét to, ngươi làm gì vậy? Tay nàng vung ra, tấm chăn bị tụt xuống. Lục Tiệm vội vàng nhắm nghiền hai mắt, gã lùi lại giọng hoảng hốt, tôi cũng không hiểu, tôi vào phòng đã thấy cô nằm sẵn ở trên giường rồi. Diêu Tình cơn giận qua đi, nàng trấn tĩnh lại, dụ dự rồi nói,
Ta đang lúc trở về phòng, chợt ngửi phải một mùi hương nhẹ nhẹ. Lúc đó đâu có hay, chỉ cho là mùi hương của hoa trên thuyền. Đâu ngờ khi lên giường nằm xong, ta bị mê man luôn. Lục Tiệm, ngươi phải nói thật, có phải ngươi đã sai cái thằng lỗ mũi to đó để mê hương ám toán ta không? Lục Tiệm vội vàng đáp, nhất quyết là không, tôi xin chìt tay lên trời mà thề. Diêu Tình bực tức hỏi, vậy còn ai khác dùng mê hương trên mình ta? Đầu óc Lục Tiệm vụt lóe lên một tia chớp, gã chau mày lẩm bẩm, chẳng lẽ lại là cô ta? Diêu Tình hỏi, ai vậy? Lục Tiệm bèn đem chuyện Lan U Thanh Nga cùng hai kiếp nô Tô Thiết thuật lại. Diêu Tình bảo, ta với hai ả hồ nữ đó không thủ không oán, tại sao họ muốn âm mưu chống ta? Rõ ràng, không thể đoán chắc người không phải kẻ chủ mưu. Lục Tiệm bất đắc dĩ phải đem ước muốn của gã Tô Văn Hương nói hết ra, rồi tiếp. Vừa mới rồi, lúc trở về phòng, tôi có đi ngang một người. Bây giờ nghĩ lại, ắt đó là Lan U. Cô ta muốn lấy Tô Văn Hương cho lẹ, cũng tưởng tôi muốn sớm thành hôn, nên mới dùng cái thủ đoạn hạ lưu đó. Thiệt ác hại quá chừng, để tôi tìm cô ta tính sổ. Lời nói đó chưa nói xong, chợt từ bên ngoài có tiếng bước chân, có tiếng nói chuyện, nghe ra giọng của Tô Văn Hương, Mạc Ất và Lan U. Ba người họ đang đứng ngoài khoang thuyền, thì thầm cười nói, có vẻ như đang kể nhau nghe một thiên cố sự gì đó. Lục Tiệm bực tức kêu lên, đến đúng lúc lắm. Gã vừa định ra mở cửa, đã bị Diêu Tình níu lại, nạt, đồ ngốc, điên rồi sao? Ngươi làm tùm lum lên, bộ muốn cho tất cả mọi người đều hay chuyện cả ư? Ngươi không cần giữ thể diện, nhưng ta đây thì cần lắm đấy. Lục Tiệm phát dầu dĩ hỏi, thế thì làm sao bây giờ? Hay như vậy, để tôi dẹp bọn họ trước, rồi sau đó đưa cô về phòng. Hay là cứ trùm kín cô trong chăn đưa đi. Bọn họ có thắc mắc thì bảo đó là đống chăn nệm. Gã nói xong, nơi đằng sau lặng yên một lúc, rồi gã cảm giác một thân mình mềm mại ngả sát vào lưng gã. Thanh âm Diêu Tình nhỏ vo ve, cơ hồ không nghe rõ. Đồ ngốc, ngươi chán ngấy ta quá mà, sao lại còn muốn ôm đưa ta về phòng? Trong óc Lục Tiệp chợt ong óng một tiếng, rồi chẳng hiểu tại sao, tiếng ong óng đó cứ tăng ra gấp bội. Gã lắp bắp, A Tình, tôi... Gã chợt nghe Diêu Tình khẽ cười khúc khích mắng gã. Ngươi thiệt là một thằng ngốc đầu óc ngần ngần ngơ ngơ. Ôm chặt đi coi. Chẳng thèm chơi với người nữa. Mau lên, mau hộ tống bản cô nương về phòng cho mau. Nếu không, ta là nhéo đứt hai lỗ tai này xuống. Lục Tiệm thở ra nhẹ nhõm, thầm tâm thoáng đôi chút tiếc nuối. Thì ra nàng đã đem mình làm đồ chơi. Gã quấn kỹ nàng trong chăn, ôm chặt lấy. Nghe bên ngoài tĩnh lặng, gã mừng thầm mở cửa đi ra. Đi được vài bước trong khoang thuyền, trước mặt chợt hiện ra một nhân ảnh chặn đường, rồi nghe tiếng Lan U cười khủng khục, hỏi gã. Lúc đây Hiệp, ngài đi đâu vậy? Lục Tiệm vừa hãi vừa bực, trong tình thế nguy cấp, gã chẳng tiện nhiều lời, bèn hít vào một hơi dài, rồi thổi mạnh ra một luồng khí. Gã vận đại kim cương thần lực vào đấy. Trong vòng vài bước, luồng khí đó có lực đạo chẳng kém thiết đạn thạch hoàn, nó kích trúng ngay vào huyệt đản trung của Lan U. Lan U hự lên một tiếng, thân hình từ từ đổ gục xuống. Lục Tiệm bước tránh sang một bên, chợt nghe Diêu Tình hoảng hốt. Ngốc ơi, nhìn cái chân ta kìa. Lục Tiệm cúi đầu nhìn, thì ra lúc cập dập vừa rồi, gã vô ý để lòi ra một khúc bắp chân trắng nõn, mịn màng như ngọc. Trong bóng tối, dường như đang tỏa sáng mờ mờ. Gã cúi đầu xuống, đưa tay kéo tấm chăn che chỗ chân trần đó. Ngón tay gã vừa chạm vào da thịt nơi ấy, mặt gã phát đỏ au, tim đập thình thịch. Diêu Tình cũng cảm giác xương cốt toàn thân nhũn ra, nàng khẽ rên nhẹ một tiếng. Đi một chặp, vào đến khoang thuyền của Diêu Tình, quả nhiên thấy áo quần nàng bỏ đầy giường. Lục Tiệm quay mình định đi giải khai huyệt đạo cho Lan U, gã bị Diêu Tình níu lại. Nàng hậm hực nói, thầy kệ nha đầu quỷ đó, để nó nằm hóng gió chỗ khoang thuyền cho đáng đời. Lục Tiệm nói, cô ta là di nữ ngoại quốc, không quen lề thói lễ số của trung thổ mình, cô đừng nên cố chấp cô ta. Diêu Tình lầu bầu, coi con người của ngươi kìa, lúc nào cũng chăm chăm lo cho người khác, không biết chừng nào mới chịu để tâm lo cho bản thân mình. Đúng rồi, ngươi chưa thành hôn, nhà đầu quỷ đó cũng vô hy vọng. Ngươi tội nghiệp sao không sớm đi lấy vợ đi, giúp cô Hà được thỏa nguyện, vậy chẳng phải tốt hơn sao? Lục Tiệm hỏi,
Tôi lấy ai đây? Diêu Tình giọng lạnh tanh bảo. Mẹ ngươi đã chẳng quen biết nhiều cô nương khuê các trong thành Nam Kinh sao? Chỉ cần mối lái đi qua đi lại dăm 3 lần, nửa tháng sau là xong cái dục. Còn nếu không, với tiếng tăm của Lục đại hiệp, thiếu gì nữ hiệp danh môn đại phái đang ngóng cổ chờ trông. Chỉ cần chụp đại một cô nào coi được đó. Chuyện đâu có khó khăn gì. Lục Tiệm trầm ngâm một lúc, rồi vụt đi nhanh ra ngoài. Nghe sập một cái đã đóng kín cửa khoang lại. Diêu Tình dòm dòm cửa khoang một lúc, nàng nằm xuống, chùi đầu vào trong chăn, thở ra một hơi dài, rồi nàng cảm giác thân mình nóng hừng hực, có hơi rờn rợn. Nàng hé môi, mắng nho nhỏ. Cái thằng tiểu tử ngốc này thiệt là khó dạy. Gã khai giải huyệt đạo cho Lan U xong, đang định lên tiếng cầu nhàu, chẳng dè Lan U đã hỏi đốp vào mặt gã. Lục đại hiệp, bộ ngươi chẳng phải là nam nhân à? Nếu nam nhân, tại sao miếng mồi béo dâng tận miệng lại không chịu đớp? Lục Tiệm khựng lại bực tức nói. Ta còn chưa dạy cô, sao cô đã đi la lối ngược lại ta? Cô còn làm chuyện vớ vẩn như thế nữa, đừng trách ta sao không khách khí với cô. Lan U dở mỏ cong cớn nói. Mẹ ta hồi nhỏ có dạy ta, nam nhân thảy đều là xài lang. Vậy mà trước nữ nhân trần trụi như vậy, ta thấy ngươi chẳng phải là sói dữ, trái lại là con cừu nho nhỏ dễ thương, kêu bè bè đôi 3 tiếng, rồi đi cắm cúi ăn cỏ cho xong chuyện. Ngoe nguẩy cái đầu, bực bội chạy đi mất, bỏ mặc Lục Tiệm ngẩn ngơ một mình. Gã cào nhàu. Rõ cô ta sai, sao lại còn tính lên giọng giáo huấn mình kia? Về trở lại khoang thuyền, Lục Tiệm trằn trọc không ngủ được. Một lúc sau chợt có tiếng huyên náo bên ngoài. Sợ có kẻ địch tấn công lên thuyền, Lục Tiệm phóng nhanh ra. Vừa hay gặp một đệ tử địa bộ chạy đến nói. Lục Chu huynh, trên thuyền vừa bắt được một gian tế, đang tra hỏi nơi khoa nghị sự đó. Lục Tiệm nghĩ biển cả mênh mông, sao lại lòi ra gian tế? Gã bèn tìm đến khoa nghị sự. Vừa dậy đám đông bên ngoài, thì thấy Ôn Đại tay nắm giữ một nữ tử. Nữ tử đó đầu tóc rối tung, đang vùng vẫy để thoát ra. Khi món tóc tẽ ra, dưới ánh sáng mấy ngọn đuốc, Lục Tiệm nhìn rõ mặt cô, gã lập tức thất kinh thất thanh kêu lên. Bình Nhi! Nữ tử chính là Cốc Bình Nhi. Nghe giọng Lục Tiệm, cô ngẩng đầu rồi bật khóc òa. Thúc thúc, thúc thúc! Lục Tiệm tiến lại gần. Bà Ôn Đại thấy hai bên nhận biết nhau, bà bèn buông cô ra. Cốc Bình Nhi gặp được người thân quen, cô nhào vào lòng Lục Tiệm, nức nức nở nở, ra điều đã bị oan ức. Lục Tiệm cũng kinh hoàng không kém, gã hỏi cô. Bình Nhi, sao cô lại đến chỗ này? Cốc Bình Nhi sụt sùi. Muội muốn về nhà, muốn về nhà. Lục Tiệm nghe thế gã chua xót trong lòng, nghĩ thầm. Đúng vậy, Đông Đảo đích thực là nhà của cô. Lại nghe bà Ôn Đại nói. Ta đi tuần tra ban đêm, nhìn thấy cô ta trốn trong góc khoang. Cô bé này rốt cục là ai vậy? Lục Tiệm đáp. Cô ấy là em gái của Cốc Trần. Chúng đệ tử đồng loạt ồ lên. Lục Tiệm thấy thế, gã lớn tiếng bảo. Cô ấy là em gái Cốc Trần, cũng là em gái tôi nữa. Bọn đệ tử dòm gã thần sắc cổ quái. Ôn Đại hỏi. Cô ta là người Đông Đảo, lẻn lên thuyền của địa bộ ta, tức là xâm nhập đất địch. Lục Tiệm nói. Cô ấy đầu óc bị thương tổn, ngôn ngữ cử chỉ ngang cỡ một đứa trẻ 6 tuổi, không chút nguy hại đến các vị. Chắc cô nghe tôi nói sắp đi Đông Đảo, cô nhớ nhà cũng tính trốn đi theo. Chỉ cầu xin địa mẫu nương nương rộng lòng tha thứ. Ôn Đại suy nghĩ rồi bảo. Vậy nữ hải tử này sẽ giao cho đệ trông coi, có gì sơ thất ta gõ vào đệ. Lục Tiệm đáp. Xin nương nương cứ yên tâm. Khi mọi người tản đi hết rồi, Lục Tiệm hỏi Cốc Bình Nhi tất cả sự tình. Cốc Bình Nhi khóc lóc. Muội nhớ cha, nhớ mẹ, muội cũng nhớ ca ca nữa. Thúc thúc dẫn muội về nhà được không? Lục Tiệm nghe mà xót xa, muốn rớt nước mắt. Gã bảo. Được rồi, để ta dẫn cô về nhà là xong. Gã thấy ý cô hợp ý mình, bèn hết sức dỗ dành cô, bụng vẫn thắc mắc làm cách nào Cốc Bình Nhi đã lẻn được lên đến đây. Chợt có tiếng hứ lạnh. Lục Tiệm đưa mắt trông, khi thấy đó là Diêu Tình, gã vụt cảm giác con tim rộ lên một nhịp đập mạnh. Diêu Tình đứng nhìn Cốc Bình Nhi từ đầu đến chân. Cốc Bình Nhi có vẻ sợ sệt ánh mắt đó. Cô lập tức tủi khóc, nấp mình vào sau lưng Lục Tiệm. Lục Tiệm nói. A Tình, cô đừng làm nó sợ. Diêu Tình vẻ bất cần đáp. Lục Tiệm,
Nha đầu này coi có vẻ giả điên rồ sao ấy? Lục Tiệm nghiêm giọng hỏi. Cái này còn có gì là giả trá sao? Diêu Tình hứ lạnh một tiếng, dòm Bình Nhi kỹ hơn nữa, rồi nói bâng quơ. Cái tư vị ôn hương nhuyễn ngọc vừa rồi, xem chừng cũng không có gì là giả trá lắm. Lục Tiệm hơi ngột ngạt. Diêu Tình đã lạnh lùng quay mình bỏ đi. Lục Tiệm ngẫm nghĩ câu nói của nàng, thấy hình như có một chút ghen tuông. Gã chẳng khỏi than thầm. Bình Nhi đâu khác gì một đứa trẻ 6 tuổi. Cớ sao cô ấy quá nhạy cảm như vậy? Gã thở dài đem cốc Bình Nhi đến nhờ Lan Nu và Thanh Nga trông nom. Gã nghĩ bụng. Bình Nhi bỏ trốn đi như vậy, thế nào cũng làm cho mẹ lo lắng. Chờ công việc từ từ bớt căng, mình phải cho người về trang báo tin. Giữa lúc ấy, từ nơi xa truyền đến một thanh âm kỳ quái, giống như cùng lúc có trăm cái tù và thổi lên, âm lượng cao khôn tả. Cốc Bình Nhi nghe thấy, cô hốt hoảng la lớn. Rồng hú rồi, rồng hú rồi. Lục Tiệm thất kinh tự hỏi. Trần thế này bộ có rồng thật sao? Gã nhanh chóng chạy lên sàn thuyền, căng mắt ra nhìn. Trời sắp hừng đông, tứ bề mặt biển mênh mông tĩnh lặng, không có thấy vật gì khác thường. Lục Tiệm còn đang mờ mịt, Cốc Bình Nhi lại đã chỉ tay về đằng đông la lớn. Rồng, rồng. Lục Tiệm giọng lạ lẫm hỏi cô. Bình Nhi, đã có ai thấy rồng? Lời gã nói đến đấy, âm thanh kỳ quái đã lại trỗi lên, tiếng lớn kỳ lạ. Nhất định trên thế gian này chẳng thể nào có một sinh vật tầm vóc đủ to để rú lên tiếng hú cực kỳ lớn ấy. Đệ tử Tây Thành trên 3 cỗ thuyền đều đã bị âm thanh ấy đánh thức dậy. Đèn đóm thắp lên trên khắp đó đây trên sàn thuyền, mỗi lúc một nhiều. Một số đệ tử thò đầu ra ngoài thuyền, hướng về phía âm thanh, trong mắt quan sát. Tiền Thái Nô đến bên Lục Tiệm hỏi. Đó là tiếng gió hú từ trong phong huyệt phải không? Ta từng nghe trên đảo Linh Ngao có một mắt gió thần kỳ tên phong huyệt. Ở bên trong quanh năm suốt tháng không ngớt bị gió lùa, khiến nước ở đấy đóng băng. Và buổi bình minh khi gió thổi mạnh, thường phát tiếng hú quái dị, vang vọng cả trăm dặm ngoài xa. Người ta đồn trong huyệt động có rồng gầm hú, thực ra chẳng qua gió lớn lùa mạnh trong động huyệt, trội thành tiếng thiên nhiên. Nghe nói đệ tử đông đảo mỗi ngày đều lấy tiếng động đó làm lệnh báo thức. Đúng là có rồng thật đấy. Cốc Bình Nhi đôi mắt tròn vo, lóe sáng chiếu vào ông. Lão già bên trong phong huyệt đích thực có rồng mà. Tiền Thái Nô đưa liếc mắt nhìn cô, cười cười không phản bác. Cốc Bình Nhi mắt sáng thêm lần nữa, rồi cô từ từ khép đôi mi. Lục Tiệm nói. Tiền bối, mình nghe được tiếng gió hú từ phong huyệt, vậy đảo Linh Ngao chắc cũng không còn xa lắm đâu. Tiền Thái Nô đáp. Còn chừng khoảng 2 thời thần nữa. Từ dạo quần nhau với Vạn Quy Tàng suốt nửa tháng trời, 6 giác quan của Lục Tiệm trở nên nhạy bén, thính lực tăng nhiều. Gã nghe một lúc, chợt phát hiện trong tiếng gió hú đó ẩn hiện tiếng súng thần công. Lục Tiệm giật mình gọi Tiết Nhĩ đến hỏi. Người hãy lắng nghe cho kỹ xem, đằng trước dường như có tiếng súng thì phải. Tiết Nhĩ ngưng thần nghe ngóng rồi đáp. Đúng vậy, có thuyền đang đấu pháo trên biển. Tiền Thái Nô nghe được, ông hạ lệnh hải thuyền bẻ lái nhắm đi về hướng có tiếng súng. Đi chưa được 10 dặm, đã thấy xa xa có 7 cỗ đại thuyền đang đuổi theo 2 tiểu đĩnh. Nhìn hình dạng mấy cỗ đại thuyền dài mà hẹp như con thoi. Gã rùng mình, nhíu mày, lạc giọng kêu. Là chiến hạm của bọn Oa Khấu. Không đúng. Tiền Thái Nô lắc đầu. Người hãy trông cờ hiệu trên thuyền kìa. Lục Tiệm định thần nhìn kỹ. Cờ trên thuyền có một dải dài, theo ngọn lửa bùng cháy, hình dáng quái đản. Bỗng nghe tiếng của Ngô Chiếu trội lên từ thuyền bên cạnh. Đồ chó má Ninh Bất Không ở đâu? Nó đã đi mượn sức Oa Khấu đối phó đông đảo. Hắn thét to, thanh âm mầm mầm hệt sấm dậy, nghe như chọc vào tai. Lục Tiệm do đó tức thì minh bạch. 7 cỗ oa thuyền là phe hỏa bộ, 2 tiểu đĩnh ắt của đông đảo. Trong một tích tắc nộ khí bốc đầy đầu, Lục Tiệm quay sang Ôn Đại nói. Địa mẫu, Ninh Bất Không cấu kết Oa Khấu giết hại người Hoa chúng ta. Sao bọn mình dừng dưng đứng nhìn cho được? Ôn Đại lắc đầu bảo. Hỏa khí của hỏa bộ rất lợi hại, chẳng thể coi thường. Lục Tiệm chưa kịp trả lời, 2 tích tiểu đĩnh đó đều đã bị đánh chìm. Đệ tử đông đảo nhảy xuống biển định bơi trốn. Chợt từ phương xa xuất hiện một chiếc thuyền nhỏ, buồm trắng lộng gió, vùn vụt tiến lại gần. Lóa một cái, một nhân ảnh từ thuyền nhảy xuống. Đó là một gã hắc y, nhanh như cánh hạc bay đã lướt sóng chạy tới. Tiên Thái Nô tinh mắt, ông hồ lớn. Tất cả mọi người hãy chú ý, Kiều lão quỷ của thủy bộ đang tới đó.
Tất cả nghe báo động đều không khỏi không bị choáng. Kiều Thạch lướt như bay trên mặt sóng đến chỗ bọn đệ tử đông đảo đang bơi. Hắn vung song chảo, sóng biển bỗng dậy lên. Những người đó hệt như những thỏi vuông đậu hũ chiên trong chảo dầu, nổi lênh bênh trên mặt nước. Kiều Thạch thò tay chụp từng người một, ném lên trên thuyền của hắn. Một tràng cười dài, rồi giọng Ninh Bất Không từ xa truyền tới. Ha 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 ha, Kiều sư huynh, lâu lắm mới gặp lại. Huynh đến chiếm hết tiện nghi của đệ đấy à? Kiều Thạch đôi chân trụ vững trên sàn thuyền của hắn, mặc sóng biển đang lắc nhấp nhô con thuyền, tiếng gã âm trầm như băng giá. Ninh sư đệ, tiếng tăm lừng lẫy của Hỏa Bộ Trùng Hưng, rền vang khắp trốn, Cửu mỗ muốn giành giật một chút tiện nghi cũng vô phương. Ninh Bất Không cười ầm hỏi. Ha ha, Phong Lôi Địa Bộ, 3 bộ đã đến, Cửu sư huynh tính sao? Kiều Thạch nhạt giọng đáp. Cửu mỗ chẳng thuộc phe bọn họ. Ninh Bất Không cười nói. Diệu kế, ta với bọn chúng cũng không cùng phe. Như người đời nói, trùy hỏa tương tế, ta với huynh không cùng phe với họ, hai ta có thể làm bằng hữu tốt của nhau. Kiều Thạch vẫn lạnh lùng nói. Ninh sư đệ khoan hãy vội mừng, ta với người cũng chẳng cùng một phe. Ninh Bất Không hỏi. Vậy Cửu sư huynh tự mình đứng một phe à? Kiều Thạch hứ lạnh một tiếng ngạo mạn đáp. Ta đến đây theo lệnh của Vạn thành chủ, báo cho các người biết. Lần này phải tận lực tiêu diệt đông đảo dư nghiệt, kẻ nào dửng dưng đứng ngoài lề hoặc gây khó khăn, một khi thành chủ hiện diện sẽ bị trảm tử chẳng tha. Ninh Bất Không một thoáng suy nghĩ, rồi cười hề hề nói. Hừ, nguyên Cửu sư huynh là người đến thông báo lệnh của Vạn thành chủ anh minh, Ninh mỗ chẳng dám cãi lệnh. Kiều Thạch chậm rãi nói. Nói như vậy, đệ và ta có thể tính là cùng một phe. Hai người họ cố ý hiển lộ thần thông, dù đang ở cách xa nhau trên mặt biển, âm thanh tiếng nói của họ không bị tản mát đi, tựa hồ xuyên suốt tiếng gió, tiếng sóng biển, dội vào tận màng nhĩ người nghe. Rồi chợt nghe âm thanh ngong ngóng của Ngu Chiếu. Cửu lão quỷ, Ninh hạt tử, Vạn Quy Tàng là bố chúng mày. Chúng nó bảo mày ăn cứt chó, chúng mày có ăn không? Kiều Thạch lạnh lùng nói. Lôi đế tử, người muốn tìm cái chết rồi sẽ chết, nhưng đừng kéo đệ tử Lôi Bộ theo, đem tính mạng họ làm trò đùa. Ngu Chiếu đáp. Tính mạng đệ tử Lôi Bộ cũng là tính mạng của Ngu mỗ ta đây, tất nhiên không đem làm trò đùa. Còn cái tiểu mạng bỏ đi của chúng bay, lão tử lại rất thích đem đùa giỡn chơi một phen. Chỉ e Cửu lão quỷ người kết cú mà chẳng dám chơi. Kiều Thạch bực tức hừ một tiếng. Ninh Bất Không cười hì hì nói. Cửu sư huynh, thấy rõ Lôi đế tử hắn không tán thành ý kiến Vạn thành chủ rồi. Về phần Phong Quân Hầu, không cần bàn, hắn có thủ giết cha, sớm muộn gì rồi cũng kiến thành chủ tính sổ. Vậy còn Địa Bộ đây, Ôn đại sư tỷ tính sao? Ôn đại thản nhiên nói. Chiếu Nhi, Phi Khanh đều một tay ta nuôi nấng, bọn chúng sao? Ta vậy.